Kinh tế là không có đè lên vai hai vợ chồng nhà em một chút nào cả. Cũng chẳng có cái gì mà phải lo toan quá. Hết lại có, máu lại thấy. Chồng em có một cái đặc tính ỷ lại, biết đi làm nhưng mà lại không biết lo. Đi ăn sáng đến tối mới về. Vâng, thưa quý vị, khi kết nối với chúng tôi thì một người vợ đã nói câu đầu tiên với chúng tôi rằng là mình không đến đây để nói xấu chồng, mình muốn được sống bình yên với người mà mình đã yêu rất là nhiều trong hơn 15 năm qua. Dù biết là không ai hoàn hảo cả, nhưng mà mình vẫn hy vọng là có thể làm thế nào đấy để chồng mình trở thành một người trụ cột cho cả nhà. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đến với câu chuyện của người vợ đó, cùng với thạc sĩ tâm lý Trần Hương Thảo. Hai vợ chồng em 37 tuổi và đã có 3 cháu. Cuộc sống thì vẫn diễn ra rất là bình thường, không có gì trục trặc lắm, cũng chưa bao giờ xảy ra mâu thuẫn gì to cả. Vợ chồng nhà em thì rất là hợp nhau. Chồng em rất là hiền, chăm chỉ, chịu khó, chưa bao giờ to tiếng cả. Có một cái đặc tính rằng là dễ bị lôi kéo. Nghề của chồng em là lái xe, môi trường ở trong này có một số bạn hay đi nhậu. Cái khu vực nhà em sống có nhiều quán hát, nhiều quán ăn, nhiều quán nhậu ạ. Chồng em lại là một người có sức khỏe mà lại cũng ham vui. Tuy là em sống chung với bà này, với bố mẹ, nhưng nhà em rất là thoáng và rất là chiều chuộng. Chiều con, chiều cháu, mà thậm chí chiều luôn cả em là con dâu, là cháu dâu cũng chiều. Thế cho nên kinh tế thì nhà em cũng có. Chồng em có một cái đặc tính gần như là ỷ lại, biết đi làm nhưng mà lại không biết lo, hoặc là biết lo nhưng mà vẫn mặc kệ. Kinh tế là không có đè lên vai hai vợ chồng nhà em một chút nào cả. Thế cho nên là chồng em rất là thoải mái và có thể là đi chơi từ sáng đến tận tối. Bọn em cưới nhau được 15 năm. 10 năm về trước, chồng em đi ăn sáng đến tối mới về. Em cũng có nói chuyện với cả bà, cả mẹ là phải can thiệp ấy. Ví dụ nếu như mà quá đà ấy thì mọi chuyện nó sẽ không hay, bởi vì nó sẽ thành một thói quen. Ban đầu thì nhà em cũng không tin đâu, cũng cho rằng là đàn ông có quyền được chơi bời một tí, không trai trên gái dưới là được. Và một lần mà em làm căng lên ấy thì em đã bị đuổi ra khỏi nhà. Và lúc đấy em rất là sợ và em xin, em chấp nhận em sống. Nhưng mà chồng thực ra thì cũng gần như là không thay đổi, mặc dù mỗi một lần đi chơi về em không nặng lời, em nói ngọt, em phân tích mai kia mình cần phải dạy con. Kinh tế nhà mình như thế mà không xây dựng đi lên được thì rất là kém, rất là tiếc nữa. Bởi vì vợ chồng mình yêu nhau, sức khỏe có, kinh tế có, mà cuộc sống ngày càng không sung túc hơn thì thực sự là rất là kém. Nói rất nhiều ạ. Em có thể thức gần như là trắng đêm để mà chờ chồng em về và gọi chồng em về. Nhưng mà có lần thì về và có lần thì không về. Tức là rất là mải chơi. Nhưng mà nhà chồng em gần như là không cảm thấy cái đấy là điều bất thường, mà nó là bình thường. Tức là những cái người trong gia đình thì họ cũng sinh hoạt như thế hay sao? Dạ không ạ. Nhà em thì ông bà có một chút ạ. Ông bà cũng có một chút trục trặc. Chồng em vẫn bảo đấy là chuyện của ông bà. Tức là kinh tế là mỗi người có một cái túi riêng. Chồng em thì lái xe là lương cũng cao nhưng mà không để lại được bao nhiêu cả, trang trải cho gia đình thôi. Còn nếu mà chồng em mà không ham chơi như thế, em khẳng định là kinh tế nó sẽ rất là tốt, chứ không chỉ có dựa vào những cái gì mà mình có sẵn. Em bắt gặp một lần chồng em đi hát karaoke, em đi tìm luôn ạ. Em sẵn sàng đến tận đấy, em đập phá luôn. Nhưng về chồng em cũng không có gì to tát với em cả. Nói chung là xong rồi là cũng qua chuyện chị ạ. Và có một lần thì uống bia nó lâu quá, mà đến mức độ mà em giận mà rất là bực mình, em ra em hất thẳng cốc bia vào mặt, có cả bạn ở đấy. Mà về chồng em cũng chỉ có giận, cũng không đáng kể. Xong là lại không, thôi không tự ái không gì cả. Em thì thực sự là rất là chiều chồng. Ngoài cái việc đi ăn uống quá chén như thế thì chồng em cũng rất là chiều em. Bọn em cũng không có giận nhau lâu, mà em bằng tuổi cho nên em xác định rằng là mình có giận nhau ấy. Mình là đàn bà mà mình càng giận thì mình càng thiệt. Không muốn giận lâu để mà gia đình nó căng thẳng. Cụ với cả bà với ông thì ngày xưa cũng biết, cũng không nói gì đâu, nhưng mà 3 năm nay là cụ với ông bà, khi mà em xác định rằng là không thể thay đổi được thì em sẽ buông, em sẽ chấp nhận và em nhịn, coi như là không có gì cả. Thì cụ với bà mỗi một lần mà chồng em đi ấy, cụ với bà thường bảo em mà dọa bỏ về nhà ngoại. Nhưng mà em không bao giờ, em không làm như thế. Nhưng mà đến gần đây nhất, chồng em nói dối là đi hôm đấy chở hàng cho anh trai em, bảo rằng là anh trai mời bia. Trước bữa cơm tối là bảo anh trai mời bia nên không ăn cơm. Thì em cũng cứ tin là anh trai mời bia nên không ăn cơm thì em cũng không gọi. Cũng giống như những lần khác là em xác định là đi chơi không gọi được nên em không gọi, em cố để em ngủ thôi.
Nhưng mà đến nửa đêm em tỉnh thì vẫn chưa thấy chồng về, em gọi thì chồng em bảo rằng là đi xem bóng đá, thì bây giờ ăn xong thì về. Gần 5 giờ chồng em về. Em cũng không hỏi gì đâu, chồng em cũng khổ, bởi vì một người có sức khỏe làm vất vả cho nên là ngủ rất là say. Thế đến khi hôm sau thì vợ của một người bạn đi cùng ấy, chị đấy bảo rằng là không phải rằng là ăn uống với cả xem bóng đá đâu, mà là đi hát về, bởi vì mùi của anh đấy là chị đấy nhận ra là có mùi. Là em lúc đấy là em nó không giống như mọi khi nữa, như mọi khi mà bởi vì đã có lần chồng em đi như thế thì em mặc kệ rồi, nhưng mà bây giờ em cảm thấy nó khác. Em muốn là phải thay đổi, chứ không thể đi cả đêm mà nói dối em như thế được. Ví dụ mà bảo thẳng rằng là anh đi uống bia với bạn là em cũng không giận đến mức độ như thế đâu, nhưng mà lại nói dối là đi chở hàng cho anh trai rồi mời anh trai mời uống bia. Lúc đấy bực lắm, em đang làm là em nhắn tin cho chồng em mà anh làm gì thì làm, bởi cũng phải để lại một cái đường để mà còn dạy con cái sau này. Không thành người tài giỏi thì cũng phải là một người thật thà, không được nói dối. Nhưng mà chồng em không phản hồi từ sáng đến tận chiều luôn. Và đến chiều em về là em bảo chồng em nói chuyện với một người em, thì người em bảo bây giờ bác phải làm một cái gì đấy quyết liệt hơn để cho bác trai thay đổi. Bởi vì bác trai kiếm tiền tốt như thế, một con người như thế mà lại sa đà vào những cái việc như vậy rất là đáng tiếc, rất là lãng phí. Thế thì em quyết tâm là em thay đổi. Em về em nói chuyện với chồng em rằng là tại sao không trả lời vợ như thế. Là em xin chồng em là bây giờ đang nghỉ hè này, em đi chơi, em đi ra nhà bà ngoại chơi. Ngày đầu tiên thì chồng em có gọi, có nhắn tin. Đến ngày thứ 3 cũng có gọi. Hôm qua chồng em gọi thì em bảo anh có gì muốn nói với em không? Sau những gì mà em nói với anh trước khi đi ấy, thì mình nói chuyện. Nhưng chồng em bảo về nhà thì nói chuyện, nhưng em không muốn về vội. Bởi vì tính của chồng em là nó rất xuề xòa, không hay tức lâu, không hay giận lâu. Cho nên là em bảo rằng là bao giờ mà anh muốn nói, có gì muốn nói với em thì mình nói chuyện với nhau. Chỉ vậy thôi ạ. Chồng em bảo thế thì cứ ở đấy. Thì bây giờ em cũng không biết là làm như thế nào cả. Em không xác định là bỏ đâu ạ. Bởi vì em yêu chồng em nhiều hơn. Mối quan hệ này là do em là người xuất phát. Cũng không muốn làm bố mẹ mình phải suy nghĩ về mình nhiều. Nhưng mà lần này quyết tâm một lần, bố mẹ phải suy nghĩ, nhưng mà hy vọng là chồng em sẽ thay đổi được. Không biết là bạn ấy đi hát như thế thì nó là hát lành mạnh hay là không lành mạnh? Không ạ, không phải hát karaoke bình thường ạ, hát là hát có nhân viên ạ. Bởi vì một anh đi cùng là cái khoản gái hú của anh đấy rất là khủng khiếp luôn. Nếu như mà có hát ấy thì cũng 1-2 giờ sáng thì về, hoặc là đi một cái khu nữa chuyên cái dịch vụ đấy ấy, thì cũng không đến mức độ đến giờ đấy chồng em mới về. Thế cho nên là chắc chắn nó không lành mạnh chị ạ. Thế trong gia đình mình có những cái người nào mà tự tựa như vậy không? Có cái tấm gương kiểu như thế ấy? Nó có tấm gương như thế ạ. Cái em đang sợ là đi đúng vào cái vết xe đổ đấy. Nhưng mà cái tính của chồng em thì khác xa với tính của ông. Ham chơi nhưng mà nó vẫn khác. Chăm chỉ làm việc, có đối xử vợ con tử tế rất có. Xung quanh hàng xóm ngoại giao ai cũng quý hết. Không giống với thế hệ trên. Thế nhưng mà chỉ giống mỗi đặc điểm là ham vui. Nếu mà ông cũng ham chơi như vậy thì có chuyện gì xảy ra? Cái mối quan hệ giữa bố mẹ chồng em như thế nào? Chỉ gần đấy thôi, khi mà cuộc sống đầy đủ hơn, sung túc hơn thì ông bà lại hậm hực nhau, không hài lòng về nhau. Thế nên em mới nói với chồng em rằng là bà chỉ có con với cháu là niềm vui. Chỉ duy nhất có một con thôi và một cháu là nhà em. Bố mẹ đã như thế rồi mà anh lại để cho như thế nữa thì cụ rất là buồn luôn. Nhưng mà không biết là có thấm vào đầu nữa không chị ạ. Em thực ra em nói như thế, đứa em nó bảo em hơi quá. Thế nhưng mà tại vì không biết tự ái cho nên là em phải nói mạnh. Bây giờ thì vòng tròn các cái mối quan hệ của bạn ấy như thế nào? Vì đa phần là bạn xấu thôi chị ạ. Một ông thì không làm ăn gì, chỉ lô đề cờ bạc và đi chơi gái. Có một ông thì vẫn đi làm nhưng mà lại bồ bịch thế một. Còn những ông bạn kia toàn những ông bạn em bảo chẳng có thằng nào là bạn hết. Đúng, em bảo toàn là bè, chả có đứa nào là bạn. Thì em không biết phải làm thế nào cả, không tách được đâu ạ. Nhiều lần rồi không tách được, mấy năm trời mà anh kia anh ấy đi, tức là anh vỡ lợi anh ấy đi, là chồng em ngoan hẳn rồi. Nhưng mà bây giờ về là lại bắt đầu chơi bời. Mà đến mức độ rằng là con nhà em sốt, bà gọi điện bảo đi về để đưa nó đi viện. Mà chồng em còn phát ra một câu rằng là cho nó chết. Đấy là những lúc ham vui thôi ạ. Còn ngoài những lúc đấy ra thì lại rất là tử tế nhiều hơn chị ạ. Riêng chồng em công việc là số 1, bạn bè là số 2, rồi đến gia đình rồi đến vợ ạ. Bởi vì sao? Bởi vì bất kể một cuộc vui nào nhưng mà cứ có việc là chồng em sẽ dừng, sẽ đi. Nhưng mà bất kể cuộc vui nào vợ nhờ hoặc vợ có một cái việc gì đấy hoặc gia đình người là phải vui đã. Cái công việc của chồng em có chiếm nhiều thời gian không để mà bạn ấy có thời gian cho những cái thú vui bên ngoài như thế?
có 3 đứa con nhưng thời gian đi làm thì nếu mà đi làm thì thời gian rất nhiều, em cũng đi làm nhiều, nên ví dụ như chăm con ấy là nhà em có bà và có mẹ em đỡ rất là nhiều. Dạy con thì không muốn dạy ạ, chỉ có lúc nào mà vui vui thì em bảo rằng là anh dạy đứa bé để em dạy cái đứa nhỡ, cái đứa lớn thì nó biết tự học rồi. Thế nhưng mà thỉnh thoảng thôi ạ, chứ còn không thì bởi vì buổi tối là gần như là em không phải lo việc gì thì em sẽ chú tâm và em dạy con học. Nhưng mà chồng em rất là lười những cái việc đấy. Có thể là chồng em sẽ lau nhà, quét nhà nếu mà ở nhà, tất cả những cái việc ở trên đời này là chồng em rất là chăm chỉ những cái việc lặt vặt đấy, tắm rửa cho con. Cái đấy thì thực sự là ít người có được, thế nhưng mà lại bị ham vui. Thì em mới bảo rằng, em vẫn cứ bảo rằng là thực sự mà hỏng thì vô cùng là tiếc luôn. Chị nghĩ là mọi thứ nó cũng hơi lờn rồi. Nghĩa là anh ấy có xu hướng hiểu được cái cách hành xử của em sẽ như thế nào, điểm yếu là gì và anh ấy có thể làm gì ở trong cái khuôn khổ ra sao. Vì vậy trong cái mối quan hệ vợ chồng thì như thế nào? Tức là ngoài những lúc giận dỗi về chuyện này ấy, thì nó như thế nào ấy? Cái chuyện vợ chồng của nhà em ấy, em càng ngày em càng thấy hạnh phúc hơn. Thế nhưng mà chồng em vẫn không bỏ được vui. Em cũng vừa chia sẻ với chị là cái mối quan hệ này em là người bắt đầu theo đuổi chồng em trước. Và em cũng nghĩ rằng là đúng là mình yêu nhiều hơn thì mình phải chấp nhận. Có những lúc mà chồng em đi chơi về, em bảo rằng là thế những cái người bạn của anh ấy có bảo là vợ tao thế về tao tát cho một cái không? Hoặc là xui anh về anh đánh vợ không thì lần sau sẽ không đi tìm không? Thì em hỏi thế anh bảo với mọi người như thế nào? Thì chồng em bảo rằng là anh yêu còn chẳng hết. Tức là lúc nào nó cũng ở một cái trạng thái rằng là nửa vời nửa thật ý. Khéo miệng thì thôi rồi, đã không bao giờ giận được lâu chị ạ. Tức là chồng em rất tình cảm. Tức là hôm nào mà em bảo đồng ý thì là đồng ý. Còn thì những cái đấy, những cái chuyện vợ chồng em điều khiển được chồng em hết. Hôm nào em mệt, em khỏe hay là em thế nào đấy, chồng em đều nghe lời hết. Chồng em không phải là người quá thèm muốn về cái đấy. Từ ngày bọn em lấy nhau giờ cũng chẳng có cái gì mà phải lo toan quá. Làm nhà thì có người lo cho, mình chỉ việc làm. Hết lại có, máu lại thấy. Đúng chồng em đang ở trạng thái như thế luôn, thực sự luôn ạ. Rồi, qua những gì mà em trao đổi thì chị thấy là như thế này. Về cái chuyện mà em có về nhà hay không về nhà ấy, thì nó không phải là mấu chốt để mà giải quyết vấn đề ở đây. Em có về hay không về, nhưng mà cái tâm thế của em nó không thay đổi thì mọi chuyện nó cũng sẽ không thay đổi gì cả. Và thậm chí là em hỏi chị là em có nên quyết liệt không ấy hả, thì chị nghĩ là cái việc quyết liệt nó không nằm ở cái yếu tố là em ở lại nhà đẻ của em hay là em về bên nhà chồng. Mà kể cả khi em về bên nhà chồng mà cái thái độ của em thay đổi khác ấy, thì người ta cũng sẽ cảm nhận được cái điều đấy thôi. Quan trọng là em đang chiến đấu trong cái tình trạng là tôi sợ thua. Tức là tôi chưa ra trận gì hết, tôi chưa quyết định là nếu như mà anh không thay đổi, nếu như mà anh không chấm dứt cái chuyện mà đi hát karaoke ôm như thế này thì tôi sẽ chấm dứt với anh. Tức là anh vẫn nhìn thấy, anh sẽ nhìn thấy được là cô ấy giận dỗi, cô bỏ về nhà mẹ như thế kia. Nhưng mà nếu mà tôi không thay đổi thì cô ấy cũng chả sao cả, mối quan hệ gia đình của tôi nó cũng sẽ chả rạn nứt gì cả. Bản thân trong cái thái độ và cái cách ứng xử của em nó đã thiếu đi cái sự dứt khoát, cái sự quyết tâm, khiến cho người ta lờn và người ta hiểu được rằng là dù em có dọa dẫm như thế nào đi chăng nữa thì cái điều tệ hại nhất nó cũng sẽ không xảy ra. Thế vì sức chiến đấu của em ở trong cái trạng thái như thế và nó rất yếu như thế, thì chị nghĩ là em đừng nên chiến đấu nữa, mà em sẽ phải thay đổi thành một cái trạng thái khác. Đấy là cái trạng thái mà hòa nhập vào cùng với chồng của mình và làm cho chồng mình cảm thấy là cái cuộc vui ở bên cạnh em nó đáng giá hơn nhiều so với cái cuộc vui ở bên ngoài kia. Và những cuộc vui ở bên ngoài kia thì nó có thể có nguy hiểm, nó có thể hàm chứa rất nhiều những cái sự mất mát có thể xảy đến được, để mà anh phải lựa chọn đến một cái phương án an toàn hơn và vui hơn, đấy là ở bên cạnh em. Thế còn về những cái người bạn của chồng em ấy, khi mà họ cố tình lôi kéo như vậy thì em phải làm sao để cho bản thân mình trở thành một cái con người mà họ phải nể vì nhiều thứ. Khi mà tôi đi cùng với chồng ấy, thì tôi phải dần dần hòa nhập được với bạn của chồng đến mức độ mà tôi có thể trở thành thủ lĩnh của họ luôn. Và những cái lời nói của tôi đối với họ rất giá trị. Họ nể tôi vì tôi biết ăn, biết chơi. Họ nể tôi vì tôi có thể nắm được tất cả mọi thứ và tôi có thể xử lý được tất cả mọi thứ. Thì khi đấy thì họ sẽ không dám làm những cái điều xấu với em bằng cách là lôi kéo chồng em vào những cái việc xấu nữa. Bởi vì họ biết được rằng là nếu như họ làm như vậy ấy, thì họ có thể mất đi cái nguồn lợi ích từ phía em. Ví dụ như em là một cái hậu phương rất tốt, em có thể mang lại cho họ những cái cuộc vui, họ không phải tốn kém, hoặc là họ được có những cái trải nghiệm tốt hơn nếu như có em. Đấy là một trong những cái giải pháp. Nhưng mà để làm được tất cả những cái điều này ấy, thì chị nghĩ là bản thân em phải luôn luôn chọn ra được những cái điều để làm cùng với chồng của mình là những điều mà bản thân em thích. Thế nhưng mà làm được tất cả những cái điều này thì chị nghĩ là em phải chọn ra được những cái điều mà để làm cùng với chồng mình là những cái điều mà em cũng thích. Chứ không phải em đang cố
ép mình là diễn theo những cái điều mà chồng em thích. Thì như thế thì trong cái cảm xúc, trong cái hành vi, trong cái ánh mắt, trong cái lời nói, trong cái nụ cười của mình, nó sẽ toát ra được toàn bộ cái sự cưỡng ép giả tạo. Và người ta nhìn vào đấy, người ta cũng sẽ không hòa nhập, người ta cũng không vui được. Thế thì bản thân mình trước hết đã mình thích những cái điều đó, mình hòa nhập được vào cái điều đó, và mình trở thành một cái phần của cái cuộc chơi đó, thì sau đó em sẽ giống như một cái dòng suối mát ấy, em sẽ cuốn quanh chồng em và em sẽ cuốn chồng em về với đúng cái dòng chảy mà em mong muốn. Tất nhiên là với một cái người đàn ông như chồng em thì chị nghĩ là anh ấy cũng khá hơn nhiều so với lại rất nhiều những cái người đàn ông ngoài kia rồi. Anh chăm chỉ làm ăn, người ta chỉ ham chơi một tí thôi. Ngọc còn con vết nữa là người. Thế thì bây giờ mình phải chấp nhận những cái khuyết điểm đấy, và mình có thể mình biến đổi nó một chút xíu như thế nào đấy bằng cái sự thoải mái, bằng cái sự nỗ lực của bản thân mình. Thì mình cảm hóa, mình điều chỉnh dần nó giống như là một cuộc cách mạng ấy em, thì mọi thứ nó phải diễn ra một cách từ từ và nó phải đi được vào lòng người. Chứ còn nếu như mà bây giờ mình cưỡng ép, tức là một cách mạng bằng bạo lực ấy, thì nó sẽ thất bại rất là nhanh chóng. Còn nếu như mà cách mạng mà bằng cái việc cảm hóa đi vào được lòng người ta thì nó sẽ diễn ra một cách rất từ từ và nó sẽ biến đổi lúc nào không hay. Và chính bản thân em thì trong quá trình mà em làm cái cuộc cách mạng này đối với chồng em, thì chị nghĩ là nếu như em chọn những cái điều em thích và em thật sự tâm huyết, em vui với những cái điều đó để em làm, thì chính em cũng đã thấy vui vẻ trong cái cuộc sống của mình trước tiên rồi đã. Dạ vâng ạ, em cảm ơn chị ạ. Vâng, thường phụ nữ rất là hay muốn biến đổi, xoay chuyển cái người đàn ông của mình trở nên hoàn hảo. Cái việc đấy rất là khó, nhưng mà nhu cầu phát triển để có một cuộc sống tốt đẹp hơn là nhu cầu rất là chính đáng. Thế nhưng có thể trong cái khoảng thời gian mà mình luôn chăm nghĩ đến việc đối phương đã làm điều tồi tệ như thế nào, thì có thể là trong chính cuộc sống nội tại của mình cũng đang có rất là nhiều thứ khiến cho họ cảm thấy không hài lòng mà họ chưa bao giờ nói ra. Mình nghĩ đây là vấn đề mà nhiều gia đình đang gặp phải, bởi vì ai cũng có lý do cho những cái mong cầu của mình. Và mình hy vọng là mọi người có thể chấp nhận được một số khuyết điểm của đối phương trong phạm vi cho phép. Và đôi khi xung đột thì ai cũng có thể nhìn nhận lại chính mình để không bị cái tôi khiến cho mình trở nên bất an, lúc nào cũng cảm thấy khó chịu với mọi thứ.